Hôm nay, chúng tôi rất hân hạnh để chia sẻ về một triết lý sống đầy ý nghĩa, xuất phát từ sự chỉ dạy của sư Minh Tuệ, sống chậm để thấu hiểu tâm hồn. Giữa guồng quay tất bật của cuộc sống hiện đại, chúng ta thường bị cuốn vào những lo toan, mục tiêu và kỳ vọng không hồi kết. Có lẽ ai trong chúng ta cũng đã từng cảm nhận những khoảnh khắc mình lạc lõng, xa rời chính con người mình. Nhưng liệu có bao giờ chúng ta tự hỏi điều gì thực sự quan trọng trong cuộc sống này? Hay làm sao để chúng ta có thể cảm nhận được niềm an lạc thực sự từ sâu thẳm bên trong? Triết lý của sư Minh Tuệ không chỉ là một lời khuyên, mà là một lối sống dẫn dắt chúng ta quay về với sự chân thật của chính mình. Sống chậm không phải là sự lười biếng hay thiếu mục tiêu, mà là cách để chúng ta mở lòng mình, đón nhận từng khoảnh khắc với sự bình thản, để từ đó thấu hiểu và kết nối sâu sắc hơn với tâm hồn. Sư Minh Tuệ từng nhấn mạnh rằng sống chậm lại chính là con đường để trở về với bản thể của chính mình. Trong từng khoảnh khắc hít thở sâu, ta có thể nhận ra những điều giản dị mà quý giá: hơi thở, nhịp tim, tiếng lá xào xạc hay những cảm xúc chân thật bên trong. Cuộc sống không phải là sự tích lũy thành tựu bên ngoài, mà là sự thấu hiểu và chăm sóc cho cõi tâm hồn. Khi chúng ta sống quá nhanh, tâm trí ta luôn bận rộn với quá nhiều suy nghĩ, lo lắng về tương lai hoặc tiếc nuối quá khứ. Những cảm giác này giống như sương mù che phủ tâm trí, khiến ta không thể nhận ra sự bình an vốn có trong hiện tại. Sư Minh Tuệ đã chỉ ra rằng nếu chúng ta không học cách lắng động và quay về với chính mình, chúng ta sẽ mãi bị cuốn theo dòng chảy của sự bất an và bất hạnh. Vậy làm sao để ta có thể tái kết nối với tâm hồn mình? Câu trả lời không nằm ở đâu xa, mà chính trong từng phút giây hiện tại. Hãy thử ngồi xuống, nhắm mắt và thở một cách có ý thức. Cảm nhận luồng không khí đi vào, đi ra, lắng nghe nhịp đập của trái tim, và để tâm trí an trú trong hiện tại. Đó là cách ta bắt đầu hành trình tìm lại sự kết nối với tâm hồn. Thưa quý vị, hãy nhớ rằng tâm hồn chúng ta không phải là một điều gì xa xôi hay phức tạp. Nó ở đó, hiện diện trong từng giây phút mà ta thật sự sống, thật sự cảm nhận. Khi ta biết dừng lại, lắng nghe và thấu hiểu, chúng ta sẽ cảm nhận được sự an yên mà không một áp lực hay thành tựu nào có thể mang lại. Đó chính là con đường trở về với sự toàn vẹn và hạnh phúc thực sự. Sống chậm theo lời dạy của Ngài là việc trở về với chính mình, buông bỏ những ràng buộc vô nghĩa để lắng nghe và thấu hiểu tiếng nói từ nội tâm. Đó là cách chúng ta tìm lại niềm vui giản đơn, những cảm xúc sâu sắc và sự bình yên mà thế giới ngoài kia không thể ban tặng. Chỉ khi ta biết dừng lại và cảm nhận, ta mới thật sự hiểu được rằng cuộc đời này quý giá hơn những thành tựu vật chất hay danh vọng. Sư Minh Tuệ khuyên rằng hãy để từng hơi thở trở thành nhịp điệu của sự sống, để từng bước chân trở thành hành trình khám phá bản ngã. Sự thực hành này không chỉ giúp chúng ta thanh lọc tâm hồn mà còn mang lại sự thấu hiểu chân thật về bản chất của mọi sự việc xung quanh. Khi ta sống chậm, ta không chỉ nhìn thấy mà còn cảm nhận được sự chuyển động tinh tế của vạn vật, từ đó tạo ra một mối liên kết bền chặt giữa ta và thế giới. Hãy thử dành vài phút mỗi ngày để thực hành sự tĩnh lặng. Dành thời gian ngồi thiền, quan sát hơi thở, lắng nghe tiếng chim hót hay cảm nhận ánh nắng nhẹ nhàng. Đó chính là cách ta nuôi dưỡng một tâm hồn an yên giữa những xô bồ, hỗn loạn. Sống chậm không phải là từ bỏ thế giới, mà là biết tận hưởng cuộc sống với tất cả sự hiện diện của tâm trí và trái tim. Nguyện mong rằng mỗi chúng ta đều có thể thực hành lối sống chậm để thấy được hạnh phúc trong từng điều giản dị nhất, từ nụ cười của người thân đến những giây phút tĩnh lặng quý giá. Để rồi, khi ta nhìn lại cuộc đời, ta có thể mỉm cười với sự viên mãn vì đã sống một cuộc đời đầy ý nghĩa và sâu sắc. Sống chậm còn là cách để ta dành thời gian cho chính mình, quay về với sự tĩnh lặng và bình yên. Đó là thời khắc quý báu giúp ta nhìn lại mọi thứ xung quanh một cách sáng suốt hơn, để thấu hiểu ý nghĩa của mỗi hành động, mỗi quyết định. Khi tâm trí không còn bị áp lực của sự gấp gáp, ta dễ dàng nhận ra những giá trị ẩn sâu, những điều khiến cuộc sống trở nên đáng quý hơn. Sư Minh Tuệ từng kể về một lần thiền trong rừng,
nơi chỉ có tiếng lá xào xạc và tiếng suối róc rách. Ngài chia sẻ rằng trong sự im lặng đó, Ngài tìm thấy một sự kết nối mạnh mẽ với vạn vật, và trong khoảnh khắc ấy, mọi phiền não, lo âu như tan biến. Ngài nhấn mạnh, sống chậm là khi ta dừng lại, không phải để trì trệ mà để thực sự thấu hiểu, để tâm hồn được thanh thản và giác ngộ. Thưa quý vị, để sống chậm không cần phải rời xa cuộc sống hiện đại, mà cần tìm sự cân bằng giữa nhịp sống và sự tĩnh tại trong tâm. Dành thời gian mỗi ngày để hít thở sâu, để chiêm nghiệm, để nhìn nhận điều gì thực sự quan trọng. Khi ấy, ta sẽ nhận ra rằng sự đủ đầy không nằm ở những thứ ta sở hữu, mà nằm trong cách ta yêu thương và trân trọng từng phút giây. Hãy lắng nghe lời dạy của Sư Minh Tuệ, để mỗi bước chân chúng ta đi đều là những bước chân ý nghĩa, để sống chậm và tìm thấy chính mình trong sự tĩnh lặng của tâm hồn. Sư Minh Tuệ thường nhắc nhở rằng chúng ta là chủ nhân của tâm hồn mình. Thế nhưng, đôi khi ta lại để những lo âu, phiền muộn của thế giới bên ngoài lấn át và quên mất việc lắng nghe chính mình. Khi đánh mất kết nối với bản thân, ta dễ bị cuốn vào vòng xoáy của tham vọng và âu lo. Sống như vậy chẳng khác nào sống như một ngọn đèn trống rỗng, không có ánh sáng bên trong. Khi ta dừng lại, hít thở sâu và quay trở về với chính mình, một sự tĩnh lặng kỳ diệu sẽ hiện diện. Sự an yên nội tâm không chỉ mang đến cảm giác thanh thản mà còn giúp ta nhìn nhận cuộc sống một cách sáng suốt hơn. Như Sư Minh Tuệ từng nói, khi tâm lặng yên, mọi sự bên ngoài sẽ trở nên rõ ràng. An yên nội tâm là điểm tựa vững chắc để ta vượt qua sóng gió của cuộc đời, giúp ta duy trì sự bình thản trước mọi biến động. Để tìm lại sự kết nối với chính mình, chúng ta cần thực hành những phương pháp đơn giản nhưng sâu sắc. Sư Minh Tuệ khuyên rằng mỗi ngày hãy dành ra một khoảng thời gian để ngồi thiền, hoặc chỉ đơn giản là ngồi yên và lắng nghe hơi thở của mình. Hãy chú ý đến từng hơi thở vào và ra, cảm nhận nhịp sống chảy trong cơ thể. Điều này sẽ giúp tâm hồn ta trở nên tĩnh tại và thoát khỏi những suy nghĩ hỗn loạn. Ngoài ra, việc viết nhật ký về những điều ta biết ơn trong cuộc sống cũng là một cách hiệu quả để nhắc nhở bản thân về giá trị của từng khoảnh khắc. Hãy thử ghi lại một điều nhỏ bé mà ta trân trọng mỗi ngày, từ nụ cười của một người bạn đến tiếng chim hót vào buổi sáng. Sư Minh Tuệ từng kể về một người hành giả suốt ngày lao mình vào công việc và quên mất bản thân. Chỉ khi bệnh tật đến và buộc phải dừng lại, người ấy mới nhận ra rằng đã bao lâu rồi mình chưa lắng nghe tiếng nói từ trái tim. Khi người đó bắt đầu ngồi thiền và trở về với chính mình, họ nhận thấy một nguồn an lạc bên trong mà trước đây chưa từng cảm nhận. Sự thay đổi ấy giúp họ sống một cuộc sống nhẹ nhàng, ý nghĩa và tràn đầy tình yêu thương. Kết nối lại với chính mình để tạo ra sự an yên nội tâm là điều quý giá mà mỗi chúng ta cần tìm lại trong cuộc sống. Như lời dạy của Sư Minh Tuệ, bên trong chúng ta đã có sẵn một kho tàng an lạc, chỉ cần ta quay về và tìm thấy nó. Hãy bắt đầu từ những hành động nhỏ nhất. Hãy lắng nghe chính mình, để từ đó xây dựng một cuộc sống bình yên và đầy trọn vẹn. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta thường bị cuốn theo nhịp sống hối hả, để rồi quên mất rằng sự thanh thản và hạnh phúc thật sự bắt nguồn từ việc quay về với chính mình. Sư Minh Tuệ dạy rằng, hãy dành thời gian để ngồi yên, lắng nghe hơi thở và quan sát tâm mình. Khi ấy, em sẽ nhận ra rằng niềm an vui đã luôn nằm sâu trong tâm hồn em, chứ không phải ở những thứ bên ngoài. Một trong những cách để cải thiện sức khỏe tinh thần là thực hành sống chậm. Sư Minh Tuệ chia sẻ rằng, chỉ khi ta sống chậm lại, từng bước đi trong chánh niệm, ta mới có thể cảm nhận rõ ràng từng nhịp đập của trái tim và từng âm thanh dịu dàng của cuộc sống. Khi đó, những lo toan, muộn phiền sẽ dần tan biến, nhường chỗ cho sự an yên. Khi bạn dành một khoảng thời gian trong ngày để thực hành thiền định, hoặc chỉ đơn giản là ngồi yên lặng, em sẽ thấy những cảm xúc tiêu cực như lo lắng, giận dữ dần dần được làm dịu đi. Chính sự tỉnh thức trong từng phút giây giúp nuôi dưỡng sức khỏe tinh thần, tạo nên một cuộc sống trọn vẹn và bình an. Sức khỏe tinh thần không chỉ đến từ việc chăm sóc bản thân mà còn từ sự kết nối chân thành với người xung quanh.
Sư Minh Tuệ khuyên rằng hãy mở lòng và nhìn người khác bằng ánh mắt của lòng từ bi. Khi em làm điều đó, không chỉ trái tim em sẽ tràn đầy yêu thương mà cả thế giới của em cũng sẽ trở nên tươi đẹp hơn. Khi bạn trao đi một nụ cười, một lời động viên, bạn không chỉ giúp người khác cảm thấy ấm áp mà còn làm cho tâm hồn mình thêm phong phú và hạnh phúc. Khi thực hành những lời dạy này, bạn có thể cảm nhận sự thay đổi trong tâm hồn mình, từ những căng thẳng, áp lực hàng ngày đến một cảm giác thư thái, nhẹ nhàng hơn. Chỉ cần một chút thời gian mỗi ngày để sống chậm lại, thở sâu và cảm nhận, em sẽ thấy rằng mình có thể đương đầu với mọi thử thách bằng một tinh thần vững vàng và sáng suốt. Sư Minh Tuệ từng nói, khi tâm trí tĩnh lặng, ta có thể lắng nghe được tiếng nói từ sâu thẳm trong tâm hồn. Thiền định không chỉ là việc ngồi yên mà là hành trình quay về với bản thể, là cách để buông bỏ những suy nghĩ hỗn độn và chạm vào sự yên bình nội tại. Khi chúng ta thực hành thiền định, từng hơi thở vào ra trở thành cầu nối giữa cơ thể và tâm trí, mang lại sự tĩnh lặng và sáng suốt. Hãy tưởng tượng mỗi buổi sáng, ta dành ra vài phút thiền định để cảm nhận từng nhịp đập của trái tim, từng luồng khí đi vào, và thấy mình được gột rửa bởi sự bình an. Theo Sư Minh Tuệ, hơi thở là nhịp cầu đưa tâm trở về với thân, giúp ta sống trọn vẹn trong giây phút hiện tại. Một hành động đơn giản nhưng sâu sắc, hít thở có ý thức giúp ta dừng lại và tập trung vào hiện tại, xóa tan lo âu về quá khứ và tương lai. Khi ta thở vào, hãy nhận biết rằng ta đang thở vào. Khi thở ra, hãy ý thức về hơi thở đang thoát ra ngoài. Với mỗi nhịp thở có ý thức, tâm ta dịu lại, nhận ra rằng giây phút này ngay bây giờ là điều duy nhất tồn tại. Nhờ đó, ta tìm được sự tĩnh lặng và an lạc trong chính hiện tại. Sư Minh Tuệ nhấn mạnh, chúng ta không thể trao yêu thương cho thế giới khi bản thân chưa được yêu thương. Trong cuộc sống, chúng ta thường quên dành thời gian để chăm sóc và yêu thương chính mình. Những khoảnh khắc dành riêng để lắng nghe bản thân, như đọc sách, đi dạo, hay đơn giản là ngồi dưới bóng cây lặng ngắm mây trời, đều là những hành động nhỏ nhưng mang lại giá trị lớn lao. Đó là lúc ta cho phép mình nghỉ ngơi, phục hồi năng lượng và kết nối lại với chính mình. Đừng nghĩ rằng việc dành thời gian cho bản thân là ích kỷ, mà hãy hiểu rằng đây là cách để tái tạo nguồn năng lượng tích cực, giúp ta sẵn sàng trao đi yêu thương và làm đẹp cho đời. Quý vị ơi, sống chậm không phải là dừng lại tất cả, mà là bước đi một cách có ý thức, cảm nhận từng bước chân trên hành trình. Để từ đó, chúng ta nhận ra rằng hạnh phúc không nằm đâu xa, mà ẩn mình trong từng nhịp thở, từng phút giây ta chọn sống thật trọn vẹn. Sư Minh Tuệ thường nhắc nhở rằng, khi chúng ta để nhịp sống nhanh cuốn mình đi, tâm trí sẽ trở nên mệt mỏi và lạc lối. Chúng ta cần học cách sống chậm để lắng nghe nhịp đập của trái tim, thở chậm để cảm nhận từng hơi thở, từng khoảnh khắc của cuộc sống. Đó là nền tảng để duy trì sự cân bằng giữa những bộn bề lo toan. Giữa dòng xoay vội vã của xã hội, hãy dành ra những phút giây tĩnh lặng cho bản thân. Dù là buổi sáng sớm hay trong một góc yên bình vào cuối ngày, sự tĩnh lặng sẽ giúp chúng ta kết nối lại với chính mình. Sư Minh Tuệ dạy rằng, khi tâm hồn được nghỉ ngơi, mọi việc ta làm sẽ mang theo sự tỉnh thức và chân thành. Không cần phải thay đổi hoàn toàn nhịp sống, chỉ cần thêm vào những thói quen nhỏ nhưng ý nghĩa. Chẳng hạn, thay vì vội vàng hoàn thành bữa ăn, hãy nhai kỹ và thưởng thức hương vị. Khi làm việc, hãy tập trung vào từng chi tiết, tránh đa nhiệm để giữ tâm trí không phân tán. Sư Minh Tuệ luôn nhấn mạnh, sống chậm là sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc, để mỗi việc làm đều mang lại niềm vui thực sự. Dù bận rộn đến đâu, đừng quên rằng những người thân yêu chính là nguồn động viên lớn nhất. Dành thời gian ngắn ngủi nhưng trọn vẹn bên gia đình, bạn bè, với sự hiện diện hoàn toàn, sẽ giúp chúng ta làm giàu tâm hồn và giảm bớt căng thẳng. Hãy nhớ lời của Sư Minh Tuệ, tình thương và sự hiện diện là món quà quý giá nhất mà ta có thể trao cho người khác. Đôi khi, chính kỳ vọng và tham vọng của bản thân là nguyên nhân khiến cuộc sống trở nên gấp gáp. Hãy học cách chấp nhận rằng không phải mọi thứ đều cần phải hoàn hảo. Sư Minh Tuệ khuyên rằng, buông bỏ không phải là từ bỏ,
mà là hiểu rằng điều gì cần thiết nhất cho tâm hồn mình. Kính thưa quý vị, để sống chậm giữa nhịp sống nhanh, chúng ta cần thực hành từng bước, từ việc nhỏ nhất cho đến việc lớn. Mỗi bước sẽ đưa chúng ta đến gần hơn với sự bình an nội tâm và hạnh phúc thực sự. Hãy để lời dạy của Sư Minh Tuệ trở thành ánh sáng dẫn lối, giúp chúng ta sống trọn vẹn và ý nghĩa từng giây phút của cuộc đời. Sống chậm không chỉ là việc giảm tốc độ sinh hoạt, mà còn là một hành trình quay về với chính mình, để nhận ra những gì thật sự có giá trị. Khi sống chậm, chúng ta có thời gian để quan sát tâm trí, để nhận biết những xúc cảm trôi qua như mây trời, và từ đó ta mới thấy được cốt lõi của sự an lạc nội tâm. Chính sự thấu hiểu ấy giúp tâm hồn ta vững vàng giữa những biến động. Sư Minh Tuệ thường nói, hãy bước từng bước chân nhẹ nhàng, hãy để lòng mình cảm nhận từng hơi thở. Đó là cách bạn nhận ra mình vẫn đang sống, và rằng mỗi khoảnh khắc đều là một phép màu. Thấu hiểu tâm hồn là cách để chúng ta giải phóng bản thân khỏi những áp lực không cần thiết, để lòng được nhẹ nhõm và tràn đầy an lạc. Vậy nên, điều quan trọng không nằm ở việc chạy đua với thời gian, mà ở chỗ ta có đủ tĩnh tại để nhận ra vẻ đẹp sâu lắng của từng phút giây. Mỗi người trong chúng ta đều có thể thực hành sống chậm. Hãy dành một chút thời gian trong ngày để chỉ ngồi yên, cảm nhận nhịp đập trái tim và lắng nghe âm thanh của cuộc sống từ bên trong. Hãy để lòng mình được sống chậm lại, để thấu hiểu tâm hồn và tìm về với hạnh phúc thực sự. Đó là điều mà Sư Minh Tuệ mong muốn truyền đạt đến tất cả chúng ta.